Hà Giang là một trong những địa điểm du lịch nổi tiếng mà rất nhiều du khách biết đến và yêu thích. Đến đây, bạn sẽ được tham quan, cũng như ngắm nhìn toàn bộ khung cảnh của Hà Giang, và cảm nhận được vẻ đẹp của Hà Giang, vùng đất địa đầu của Tổ quốc. Thông thường, mọi người đều lựa chọn lịch trình 3 ngày 2 đêm để khám phá núi rừng nơi cực Bắc của Việt Nam. Nhưng nếu như bạn có thời gian, cũng như muốn chuyến đi du lịch của mình nhẹ nhàng, thư thái hơn, thì có thể lựa chọn du lịch Hà Giang trong 4 ngày 3 đêm. Để biết thêm thông tin chi tiết, cũng như lịch trình cụ thể, bạn hãy theo dõi video dưới đây của Driving 4K bạn nhé. Để đi tới Hà Giang, du khách có thể lựa chọn di chuyển bằng các loại phương tiện khác nhau. Bạn có thể lựa chọn di chuyển bằng phương tiện công cộng hoặc phương tiện cá nhân. Thông thường, du khách sẽ lựa chọn di chuyển bằng xe giường nằm để đến với cao nguyên đá. Hầu hết các hãng xe đi chuyến Hà Nội Hà Giang đều có những điểm đón khách tại phố cổ Hà Nội và bến xe Mỹ Đình. Vì vậy rất phù hợp với những người thích tham quan vui chơi tự do, đi theo nhóm nhỏ hoặc muốn di chuyển bằng xe máy đường dài. Tuy nhiên, nếu các bạn xuất phát tại miền Trung hay miền Nam thì cũng đừng lo lắng. Tất cả các chuyến xe này đều có điểm đón khách tại cổng T1, sân bay Nội Bài. Vì vậy, bạn chỉ cần lựa chọn chuyến bay hạ cánh gần khung giờ đón khách của xe giường nằm là có thể lên xe tới Hà Giang ngay trong ngày rồi. Hiện nay có rất nhiều những nhà xe khác nhau chạy tới Hà Giang, như nhà xe Hưng Thành, Hải Vân, Cầu Mè, Ngọc Cường, Bằng Phấn, Khanh Hằng. Tuy có rất nhiều hãng xe, nhưng các bạn nên đặt trước vé xe tại các trang web trung gian như Klook hay vé xe rẻ, hoặc có thể liên hệ trực tiếp với nhà xe qua Facebook. Thông thường, giá vé xe giường nằm là 280.000 đồng một lượt. Đối với những dòng xe cao cấp như xe cabin cung điện di động, giá vé sẽ là 350.000 đồng cho một phòng riêng và 550.000 đồng cho phòng 2 người. Lịch trình du lịch Hà Giang 4 ngày 3 đêm. Ngày 1, Hà Nội, Hà Giang, nhà của Pao, dinh thự Vua Mèo, Lô Lô Chải. Ngày 2, cột cờ Lũng Cú, Đồng Văn, Mã Pí Lèng, làng Pả Vi. Ngày 3, sông Nho Quế, bản Du Già. Ngày 4, chợ phiên dân tộc, trở về Hà Giang. Bây giờ, hãy cùng Driving 4K khám phá chi tiết chuyến du lịch này nhé. Thông thường, du khách sẽ lựa chọn đi du lịch Hà Giang với lịch trình 3 ngày 2 đêm. Tuy nhiên nếu như bạn muốn hành trình du lịch của mình nhẹ nhàng thong thả hơn thì có thể lựa chọn đến với Hà Giang với hành trình 4 ngày 3 đêm. Ngày 1, Hà Nội, Hà Giang, nhà của Pao, dinh thự Vua Mèo, Lô Lô Chải. Vì tất cả các địa điểm trên nằm theo một cung đường thẳng nên mọi du khách đều lựa chọn đi trong ngày đầu tiên. 20 giờ 30 đêm hôm trước, bạn xuất phát từ bến xe Mỹ Đình hoặc khu vực phố cổ Hà Nội. 4 giờ sáng, sẽ có mặt tại bến xe Hà Giang và sẽ trả khách tại một số điểm thuê xe máy mà khách đã đặt trước. Ở đây thường có phòng nghỉ tạm tươi sáng và có cả phòng tắm miễn phí. Bạn có thể nghỉ ngơi ở đây trước khi lấy xe để tham quan Hà Giang. Giá cho thuê xe máy tại Hà Giang dao động từ 180.000 một ngày với xe số và 250.000 với xe ga. 7 giờ, nhận xe máy, bắt đầu hành trình khám phá Hà Giang. Đầu tiên, việc ai cũng sẽ làm khi xuất phát đó chính là check-in cột mốc 0 km ngay tại trung tâm thành phố Hà Giang. Trên đường đi du khách sẽ đi qua những địa điểm nổi tiếng khác của Hà Giang như cổng trời Quản Bạ, chụp ảnh cùng cây nghiến cô đơn và ngắm nhìn núi Đôi Cô Tiên. Đường xá tại Hà Giang tuy là đèo núi nhưng được trải nhựa rất đẹp. Chính vì vậy, ngay cả các bạn nữ chỉ cần có bằng lái xe và một chút kỹ năng sử dụng xe số là hoàn toàn có thể tự do chinh phục cực Bắc của Tổ quốc rồi. Nếu bạn không có bằng lái xe hoặc không tự tin vào kỹ năng của mình thì có thể chọn các tour xe máy có người đèo. Loại tour chọn gói này có giá từ 2,5 tới 3 triệu một người. 12 giờ, bạn ăn trưa tại thị trấn Yên Minh. Bạn nên chọn quán cơm có điều hòa và phòng ngủ tập thể để nghỉ ngơi, lấy lại sức trước khi tiếp tục khám phá Hà Giang nha. 13 giờ, tiếp tục di chuyển đến khu du lịch nhà của Pao, sau đó cùng check-in tại dinh thự Họ Vương. Dinh thự Vua Mèo hay còn được biết đến với cái tên dinh thự Họ Vương, tọa lạc tại thung lũng Xà Phìn, huyện Đồng Văn. Công trình được khởi công vào năm 1898 và hoàn thiện sau 9 năm, tức năm 1907. Dinh thự nằm trên một khối đất cao ráo, diện tích gần 3.000 m², bao bọc xung quanh là các dãy núi hình vòng cung. Dù đã trải qua hơn một thế kỷ và không ít biến cố, nhưng dinh thự này vẫn giữ nguyên được nét đẹp cổ kính, ít bị tác động bởi địa hình và khí hậu. Ngày nay, dinh thự của Vua Mèo đã trở thành điểm đến hấp dẫn trong các chuyến du lịch Hà Giang. Chủ nhân của ngôi dinh thự là vị vua mèo, tên Vương Chính Đức,
người được đồng bào Hơ Mông tại Đồng Văn suy tôn là thủ lĩnh tổ chức Hưu Nai, chống lại quân cờ đen ở Trung Quốc. Năm 1890, ông mời một thầy địa lý người Hán về tìm kiếm địa điểm tốt để xây dinh thự. Ngoài ra, vua Mèo còn mời nhiều người khác tham gia vào khâu thiết kế, thi công và hoàn thiện công trình. Tổng kinh phí phục vụ cho việc xây dựng lên đến 15.000 đồng bạc Hoa xòe, tương ứng với 150 tỷ đồng ngày nay. Hiện nay, du khách có thể mua vé tham quan dinh thự của vua Mèo với mức giá 25.000 một người. Với mức phí này, bạn có thể thoải mái tham quan các công trình kiến trúc, khám phá những nét văn hóa độc đáo nơi đây. Ngoài ra, trong dinh thự họ Vương còn có vô vàn góc sống ảo độc lạ cho các tín đồ check-in tha hồ thả dáng. Một lưu ý nhỏ dành cho du khách là nên gửi xe ở ngay cổng khu du lịch để tránh tình trạng chặt chém. Giá vé giữ xe máy ở đây chỉ 5.000 đồng Việt Nam mỗi chiếc và có hóa đơn in trực tiếp từ ban quản lý khu du lịch. Để tìm hiểu rõ hơn thông tin về khu dinh thự bí ẩn nhất Hà Giang này, các bạn hãy tìm kiếm video dinh thự họ Vương trên kênh Driving 4K để cùng chiêm ngưỡng công trình đồ sộ nhất miền Hoa đá Hà Giang nhé. 16 giờ, sau khi đã tham quan, chụp ảnh tại nhà của Pao và dinh thự họ Vương, hãy di chuyển về nơi lưu trú nghỉ qua đêm. Với tổng quãng đường di chuyển ngày đầu tiên đã khoảng hơn 100 km, vì vậy các bạn chỉ nên chọn một điểm dừng là Lũng Cú hoặc Đồng Văn, tùy thuộc vào nơi lưu trú mình đã đặt trước. Do chúng ta sẽ có 4 ngày để khám phá Hà Giang, nên ngày đầu tiên, hãy nghỉ tại ngôi làng nghìn năm tuổi, làng Lô Lô Chải, nơi dường như đã bị thời gian bỏ quên giữa núi rừng Đông Bắc. Nằm ngay dưới chân núi Rồng thuộc xã Lũng Cú, huyện Đồng Văn, tỉnh Hà Giang. Ngôi làng văn hóa Lô Lô Chải chỉ cách cột cờ Lũng Cú huyền thoại chừng khoảng 1 km. Đây là nơi sinh sống, an cư lập nghiệp của đại bộ phận người Lô Lô và người Mông bao đời nay. Cho đến hiện tại, làng Lô Lô Chải đã trở thành điểm du lịch hút khách bậc nhất của cao nguyên đá Đồng Văn nói riêng và cả Hà Giang nói chung. Làng Lô Lô Chải nhỏ bé như thu mình giữa bốn bề là rừng núi. Con đường đi lên làng bản cũng gồ ghề và khó đi. Nhưng vấn đề địa lý không vì thế mà cản trở được sự tò mò muốn khám phá của những vị khách phương xa. Người dân tộc thiểu số trong làng cũng chủ yếu sống theo phương thức tự cung tự cấp là chính. Họ trồng lúa, ngô, rau và chăn nuôi gia súc, gia cầm cho chính gia đình mình. Một lần lạc bước vào ngôi làng cổ tích này, du khách sẽ chẳng muốn rời đi trước khung cảnh thiên nhiên quá đỗi trữ tình và yên bình đến như vậy. Ngày 2, cột cờ Lũng Cú, Đồng Văn, đỉnh đèo Mã Pì Lèng, làng Hơ Mông Pà Vi. 6 giờ, đón bình minh nơi địa đầu Tổ quốc. Lô Lô Chải là một ngôi làng tuyệt đẹp tại cực Bắc Việt Nam, vì vậy đừng quên nhâm nhi một tách cà phê để đón ngày mới tại đây. Không gian cổ kính của các ngôi nhà trình tường hàng trăm năm tuổi, chìm trong làn sương sớm nơi địa đầu Tổ quốc, khiến bạn cảm thấy mình như đang lạc trong một câu chuyện cổ tích. Khung cảnh này hiếm nơi nào tại Việt Nam có được. 7 giờ, ăn sáng, sau đó trả phòng và tiếp tục hành trình khám phá Hà Giang 4 ngày 3 đêm. Tại Lô Lô Chải cũng không có nhiều hàng ăn uống, lựa chọn phổ biến nhất là ăn mì tôm tại homestay hoặc tại các quán cà phê trong làng. Tuy chỉ là những bát mì tôm với trứng và xúc xích đơn giản, nhưng được thưởng thức trong ngôi làng cổ tích này, dường như ai cũng thấy chúng ngon hơn gấp bội. Chính bởi những khung cảnh thơ mộng đó, các du khách thường yêu ái gọi những bát mì tôm tại Hà Giang là bát mì triệu đô. 8 giờ, hãy đi dạo một vòng quanh làng để ngắm nhìn những ngôi nhà trình tường cổ kính, những mái ngói âm dương rêu phong trong Lô Lô Chải. Nơi đây chính là một phim trường tuyệt hảo cho các tín đồ mê chụp ảnh. 9 giờ, di chuyển đến cột cờ Lũng Cú và cực Bắc của Việt Nam. Do Lô Lô Chải nằm cách cột cờ Lũng Cú chỉ 500 m, nên các bạn có thể gửi hành lý của mình tại nơi lưu trú và quay lại lấy sau, để thuận tiện hơn trong hành trình chinh phục cột cờ Lũng Cú. Nếu như có dịp đến với Hà Giang, thì có một địa điểm mà bạn tuyệt đối không thể bỏ qua khi tham quan nơi này. Đó chính là cột cờ Lũng Cú, nơi linh thiêng của người dân Đông Bắc Việt Nam và đồng thời là biểu tượng cho cột mốc biên giới quan trọng của đất nước. Là biểu tượng đánh dấu điểm cực Bắc của Việt Nam, cột cờ Lũng Cú được xây dựng trên đỉnh núi Rồng, thuộc một xã nhỏ ở huyện Đồng Văn, tỉnh Hà Giang. Nằm ở độ cao 1.470 m so với mực nước biển, đây là một trong những địa điểm check-in của nhiều bạn trẻ, đồng thời còn là điểm chinh phục của hầu hết tất cả các khách du lịch đến với Hà Giang. Sau khi leo khoảng 200 bậc thang, bạn chắc chắn sẽ sững người đến tự hào khi chứng kiến cột cờ Lũng Cú. Với lối kiến trúc được xây dựng theo hình bát giác, có chiều cao 33,15 m. Lá cờ Tổ quốc rộng 54 m vuông tượng trưng cho 54 dân tộc anh em luôn tung bay trên đỉnh núi Rồng.
Xung quanh thân cột cờ là hình mặt trống đồng Đông Sơn và dưới chân cột cờ là 8 tấm phù điêu minh họa cho các thời kỳ lịch sử vẻ vang của đất nước. Từ trên cột cờ nhìn xuống, bạn sẽ có cảm giác như được ngắm nhìn bờ cõi nước Nam ta trong tầm mắt. Được cảm nhận không khí se lạnh của núi rừng Đông Bắc. Đứng ở núi Rồng, cảm giác như núi rừng Đông Bắc hòa cùng mây trời cao rộng. Không những vậy, chỉ cần ngước mắt nhìn lên là hình ảnh ấy, niềm tự hào dân tộc lại càng nâng cao lên, với màu sáng tươi của lá quốc kỳ thiêng liêng tung bay. Vừa tạo cảm giác tự hào, lại vừa hưng phấn khi chinh phục được đỉnh cao của một cột mốc lớn. 10 giờ, di chuyển tới phố cổ Đồng Văn, check-in tại ruộng hoa tam giác mạch quanh thị trấn. Tranh thủ ăn trưa và nghỉ tại thị trấn Đồng Văn. 4 ngày 3 đêm là khoảng thời gian khá thoải mái để khám phá mảnh đất Hà Giang, vậy nên lịch trình tương đối thong thả. Mách nhỏ với bạn, cung đường từ cột cờ Lũng Cú tới thị trấn Đồng Văn là một cung đường phượt tuyệt đẹp tại Hà Giang, nhưng lại ít được nhắc tới. Bởi đa phần các tour 3 ngày 2 đêm đều chọn đi cả Lũng Cú và Đồng Văn trong ngày đầu tiên, nên sẽ rất gấp gáp và có thể phải đi đường đèo núi vào buổi tối. Những hàng thông đều tăm tắp trong sương mờ, tạo nên một khung cảnh tựa châu Âu thu nhỏ giữa lòng Hà Giang. Đây cũng là một địa điểm săn mây tuyệt hảo tại Hà Giang, bởi phía dưới thung lũng là rừng cây nhiệt đới, lượng hơi nước từ rừng bay hơi lên sau những trận mưa ban đêm, tạo thành một biển mây lưng chừng núi đẹp như tiên cảnh. Dọc đường đi sẽ có rất nhiều đồi hoa tam giác mạch của bà con dân tộc nơi đây trồng, để du khách vào tham quan chụp ảnh. Bởi vậy, sẽ thật phí hoài nếu tới nơi đây mà bỏ lỡ khung cảnh tuyệt diệu của cung đường này. Buổi chiều, chinh phục vua của các con đèo, Mã Pì Lèng hùng vĩ. Xứng danh là một trong tứ đại đỉnh đèo của Việt Nam, đèo Mã Pì Lèng là tọa độ hấp dẫn trong các chuyến du lịch Hà Giang. Đến với nơi đây, du khách sẽ được trải nghiệm những cung đường quanh co, hiểm trở, bên núi cao, bên vực sâu. Khung cảnh ấn tượng của đoạn đường đèo không chỉ thu hút khách du lịch đến check-in, khám phá mà còn là thử thách cho các tín đồ thích mạo hiểm. Đèo Mã Pì Lèng thuộc một trong tứ đại đỉnh đèo của Việt Nam, nằm ở độ cao 1.200 m so với mực nước biển, dài hơn 20 km, nối liền thành phố Hà Giang với hai huyện miền núi Đồng Văn và Mèo Vạc. Tên gọi của con đèo mang ý nghĩa là sống mũi con ngựa, nổi tiếng với những cung đường ngoằn ngoèo và hiểm trở, dốc cao thẳng đứng. Từ đỉnh đèo, du khách có thể phóng tầm mắt ra xa, ngắm những dãy núi đá vôi hùng vĩ, những khúc cua quanh co và màu xanh bạt ngàn được dệt từ núi rừng Hà Giang. Đặc biệt, đây cũng là con đường dẫn tới các điểm tham quan hấp dẫn như cao nguyên đá Đồng Văn, sông Nho Quế. Với vẻ đẹp dịu dàng và đầy mộng mơ, vùng đất Hà Giang thường được ví von là nàng thơ của núi rừng Đông Bắc. Mỗi một thời điểm trong năm sẽ mang đến cho bạn những trải nghiệm riêng, thú vị và độc đáo. Với rất nhiều quán cà phê đẹp, những điểm check-in độc đáo cùng khung cảnh hùng vĩ. Bởi vậy, dù dành cả buổi chiều để khám phá cung đường khoảng 30 km này, có lẽ vẫn chưa thể thỏa mãn những tín đồ mê chụp ảnh. 16 giờ 30, về homestay ăn tối, nghỉ ngơi. Làng Hơ Mông Pà Vi là một bản làng yên bình nằm dưới chân đèo Mã Pí Lèng. Nơi đây không chỉ sở hữu nhiều cảnh đẹp mà còn lưu giữ những nét văn hóa đặc trưng của người dân địa phương. Nằm ngay dưới chân đèo Mã Pí Lèng, làng Hơ Mông Pà Vi là điểm du lịch độc đáo thu hút nhiều người ghé thăm. Làng có tổng diện tích khoảng 46.000 m², với 3 khu vực chính bao gồm gần 30 hộ gia đình sinh sống. Làng Hơ Mông Pà Vi có nhà văn hóa, nhà trưng bày và khu vui chơi được dùng làm khu vực biểu diễn văn hóa nghệ thuật, quảng bá nét đẹp của người dân địa phương. Tại làng Hơ Mông Pà Vi vẫn còn lưu giữ nhiều nét đẹp văn hóa của đồng bào xưa, từ kiến trúc, nhà ở, trang phục. Đến nơi này, bạn sẽ được lạc vào những ngôi nhà trình tường truyền thống với mái ngói âm dương cực ấn tượng. Bên cạnh đó là hình ảnh những cô gái người Mông trong bộ trang phục thổ cầm tuyệt đẹp. Bạn có thể xin họ để cùng tham gia vào các hoạt động vui chơi, dệt vải, bẻ ngô. Đặc biệt, làng văn hóa du lịch cộng đồng thôn Pà Vi còn thường xuyên diễn ra các hoạt động văn nghệ, thể thao giúp chuyến khám phá của bạn thêm phần đáng nhớ. Tương tự làng văn hóa du lịch Lũng Cẩm, làng Hơ Mông Pà Vi cũng là một trong những bản làng Hà Giang có đa dạng các loại hình lưu trú và homestay để bạn lựa chọn. Tùy vào sở thích, ngân sách cá nhân mà bạn có thể lựa chọn các homestay khác nhau tại đây. Mức giá thuê dao động từ 150.000 đồng cho phòng dorm và 700.000 đồng một đêm cho phòng riêng. Các phòng ngủ tại đây đều được trang trí đẹp mắt, trang bị đầy đủ các tiện ích như máy lạnh, cà phê, trà. Ngày 3, làng Hơ Mông Pà Vi, sông Nho Quế, thác Dô Già. Còn gì tuyệt vời hơn khi một lần nữa thức giấc giữa thung lũng mờ sương nơi núi rừng Đông Bắc.
Sau 2 ngày dài khám phá cao nguyên đá Đồng Văn, hãy tận hưởng một buổi sáng thư giãn tại đây. Ngồi dưới những mái ngói âm dương, thưởng thức tách trà ấm nóng trong không khí se lạnh của Hà Giang và ngắm nhìn bình minh trên núi non trùng điệp sẽ là một cảm giác bạn khó có thể tìm kiếm được ở nơi nào khác. Sau khi tận hưởng buổi sáng trong lành tại homestay, hãy xuống sông Nho Quế ngắm nhìn hẻm vực Tu Sản. Ngay khi ra khỏi cổng làng Pả Vi, du khách có thể bắt gặp biển báo chỉ dẫn đường xuống bến thuyền sông Nho Quế phía bên phải. Men theo con đường quanh co khoảng 5 km, chúng ta sẽ tới được khu vực bán vé tại cửa đập thủy điện Nho Quế. Vé du thuyền ngắm sông Nho Quế và hẻm vực Tu Sản có giá 120.000 một người. Du khách cũng có thể thuê cho mình những bộ đồ của người dân tộc Mông, Dao, Lô Lô, Tày ngay tại bến thuyền để có những bộ ảnh ưng ý nhất. Sông Nho Quế là một địa danh nổi tiếng, chắc chắn bạn sẽ được giới thiệu khi đến Hà Giang. Con sông này được bắt đầu từ vùng núi Vân Nam, Trung Quốc chảy theo hướng Tây Bắc Đông Nam về với Việt Nam. Thực ra con sông này không chỉ chảy ở tỉnh Hà Giang mà còn chảy trên địa phận Cao Bằng. Tuy nhiên phần đầu sông chảy từ thôn Xéo Lủng xã Lũng Cú đi qua hẻm Tu Sản lại được xem là đoạn có cảnh sắc ngoạn mục, say đắm lòng người nhất. Trước kia sông Nho Quế không êm ả như bây giờ và chỉ được xem là nơi phục vụ mục đích đánh bắt cá của người dân Hà Giang. Đây cũng là nơi cấp nước sinh hoạt cho bà con người dân tộc nơi đây, là nguồn nước quan trọng cho hầu hết các thửa ruộng bậc thang của bà con sinh sống quanh khu vực này. Tuy nhiên từ khi được ngăn để xây dựng công trình thủy điện thì nước chảy dịu dàng hơn. Từ đó người dân nơi đây còn mở dịch vụ đi thuyền dạo chơi trên sông và ngắm hẻm vực sâu nhất Đông Nam Á, hẻm Tu Sản. Chắc chắn khi du lịch Hà Giang bạn hãy thử một lần hòa mình với thiên nhiên trên dòng sông này. Buổi chiều, thu dọn hành lý và di chuyển tới Du Già Hà Giang, nơi được nhiều du khách yêu ái đặt tên, Bản Tiên nơi địa đầu Tổ quốc. Bản Tiên Du Già là một địa điểm khá mới trong bản đồ du lịch của Hà Giang, nơi đây chủ yếu thu hút những tín đồ mê khám phá. Du lịch Du Già mà bỏ qua dòng thác Du Già hoang sơ, bình yên thì quả là một thiếu sót không hề nhỏ. Dòng thác được bắt nguồn từ dòng nước chảy ra từ sâu trong những khe núi đá. Dòng chảy chia thành hai khu vực, nếu đi theo lối mòn vào rừng bạn sẽ bắt gặp dòng suối mát lành, trong veo, mang vẻ đẹp bình yên, mộc mạc và chân chất như những con người vùng núi nơi đây. Dòng thác êm đềm chảy tạo thành con suối dài, xen lẫn những tảng đá với hình thù và kích thước khác nhau. Dòng nước trong xanh và không vướng rác là một trong những ấn tượng của nơi này. Nếu một ngày bạn muốn trút bỏ hết mọi muộn phiền, muốn một lần chinh phục bản thân trên con đường mòn đầy sỏi để đến được một nơi gọi là chốn Bồng Lai, hãy tìm đến ngọn thác này, ngồi trên một chiếc chòi gỗ được cất tạm lắng nghe tiếng thác, tiếng chim hót và tiếng rừng êm ả. Ngày 4, khám phá chợ phiên vùng cao, trở về Hà Giang. Chợ phiên Du Già, nơi gặp gỡ màu sắc văn hóa dân tộc. Thứ 6 hàng tuần, người Mông, Tày, Dao sinh sống ở Du Già lại chuẩn bị đồ đạc và xúng xính quần áo để đến chợ phiên. Tay xách, nách mang, mỗi người mang theo sản vật để trao đổi và buôn bán. Hầu hết là sản vật thiên nhiên như củ khoai, củ giấy, con lợn, con gà. Ai cũng xúng xính quần áo đẹp, mặc trang phục dân tộc của mình, góp vào phần rực rỡ của chợ phiên. Nào là màu xanh lam đỏ hồng của trang phục Mông, đến màu đỏ, đen của người Dao. Một bữa tiệc sắc màu đã đủ làm no mắt người tham gia. Vì cũng là phiên chợ duy nhất trong tuần, nên chợ phiên Du Già rất náo nhiệt. Tiếng cười nói lúc nào cũng rộn ràng, xen lần tiếng khèn, tiếng hát dân tộc. Không còn tiếng xe cộ, tiếng còi xe ồn ào, chợ Du Già sẽ đưa bạn về cái mộc mạc, giản dị chợ quê, trốn xa ồn ào. Chợ phiên Du Già là một trong chợ phiên còn giữ được nhiều nét nguyên sơ và mộc mạc như chính vẻ đẹp con người nơi đây. Tại đây người địa phương buôn bán rất nhiều sản vật và đặc sản của vùng núi Hà Giang. Giá cả ở chợ phiên Du Già vô cùng rẻ. Bát xôi nếp đong đầy nóng hổi chỉ có 5.000 đồng. Bánh lá dong hấp cũng chỉ 1.000 đồng một chiếc. Bát phở thịt lợn cũng chỉ 10.000 đồng. Cùng với đó là rất nhiều món ăn mang bản sắc của chợ phiên dân tộc như thắng cố ngựa, thịt gà đen, thịt lợn bản, bánh tam giác mạch, thịt treo gác bếp, lạp xưởng hong khói, đừng quên trải nghiệm bạn nhé. 10 giờ, sau khi đã lấp đầy chiếc bụng đói bằng ẩm thực chợ phiên vùng cao, hãy về lại homestay nghỉ ngơi. 14 giờ, năng lượng đã được nạp đầy, hãy trả phòng và di chuyển quãng đường gần 70 km cuối cùng của hành trình khám phá một vòng Hà Giang, từ bản Du Già về lại trung tâm thành phố. 21 giờ, lên xe về Hà Nội, kết thúc hành trình khám phá núi rừng hùng vĩ nơi cực bắc Tổ quốc. Với hành trình du lịch Hà Giang 4 ngày 3 đêm của Driving 4K,
mức chi phí mà bạn cần bỏ ra sẽ chỉ khoảng hơn 3 triệu đồng mỗi người. Nếu như bạn lựa chọn những dịch vụ trọn gói thì giá thành sẽ cao hơn đi tự túc. Để các bạn thuận tiện hơn trong quá trình chuẩn bị du lịch, Driving 4K đã ghi chú lại một vài khoản chi phí nên tham khảo như sau. Xe cabin Hà Nội Hà Giang 350.000 một người mỗi chiều. Thuê xe máy 180.000 một ngày. Homestay tại Lô Lô Chải, làng Pả Vi và bản Du Già có giá khoảng 500.000 một phòng có view đẹp. Trên đây là lịch trình du lịch Hà Giang 4 ngày 3 đêm. Chắc hẳn video này cũng đã cung cấp cho bạn thêm nhiều thông tin bổ ích cho chuyến hành trình du lịch của mình. Nếu như bạn đang có ý định du lịch Hà Giang thì hãy tham khảo lịch trình của Driving 4K nhé. Xin cảm ơn và hẹn gặp lại!